một ca khúc được mang tựa đề Bó Ngựa Trên Đồi Cỏ Non. Xin mời quý vị chúng ta hãy cùng đón nghe. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, hiện diện trên sân khấu hạnh phúc ngay lúc này đây thì đó chính là những gương mặt rạng ngời nhất, hạnh phúc nhất của lại gia đình gia chủ của chúng ta, gồm có anh Hà Văn Thông và chị Hoàng Thị Ngọc cùng các thành viên của lại gia đình gia chủ của chúng ta. Dạ vâng ạ, và ngay giây phút ở đây ban tổ chức tôi trân trọng kính mời lại gia đình hạnh phúc của chúng ta sẽ cùng nhau quý chào một quý tiền sâu để quý chào toàn thể quý vị quan khách của chúng ta đi nào, xin mời. Vâng ạ, cho một tràng pháo tay thật to nếu đi toàn thể quý vị ơi. Vâng ạ, xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, như chúng ta đã biết, một năm thì thường có 365 ngày, và chắc hẳn trong 365 ngày ấy, chắc hẳn cũng sẽ có một ngày vui và một ngày đặc biệt dành cho mỗi gia đình của chúng ta, có đúng vậy không toàn thể quý vị? Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngày hôm nay đây là ngày 20 tháng 1 năm 2025, tức ngày 21 tháng 12 năm Giáp Thìn, có địa chỉ tại bản Củ, xã Triềng Van, Mai Sơn, Sơn La. Vâng ạ, hôm nay gia đình anh chị Thong Ngọc của chúng ta cũng đã tìm được ngày lành tháng tốt và cũng đã long trọng tổ chức buổi tiệc mừng lễ tân gia đại cát trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, thứ nhất là để ra mắt toàn thể quý vị, thứ hai là để bày tỏ lòng cảm ơn tới các anh em bạn bè quan khách gần xa và các anh các chú các bác thợ xây, các bác thợ bộc đã sắp xếp từng vết gạch cục đá xi măng sắt thép để hoàn thiện một ngôi nhà khang trang sạch đẹp sạch sẽ như ngày hôm nay. Dạ vâng ạ, và một lần nữa ban tổ chức chúng tôi cũng xin thay đời cho gia chủ xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị, quý cụ, quý ông, quý bà, cô dì, chú bác cùng toàn thể mặt trẻ nam nữ thanh niên, chúng ta đã không quản ngại đường xa xa xôi, không quản ngại bận đắn bất chấp thời gian vàng ngọc của mình để cùng nhau trở về đây chung vui chúc mừng tân gia đại cát cho gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin có mặt về hiện diện của toàn thể quý vị là niềm hạnh phúc lớn nhất đối với gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng ạ, và một lần nữa ban tổ chức tôi cũng xin thay đời cho gia đình xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Dạ và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngay giây phút ở đây ban tổ chức tôi cũng xin trân trọng tuyên bố buổi tiệc mừng lễ tân gia đại cát của anh Hà Văn Thông và chị Hoàng Thị Ngọc xin phép chính thức được bắt đầu. Cho một tràng pháo tay thật lớn lên toàn thể quý vị ơi. Ông cảm tôi có sự ái của mẹ Pinong ơi. Dạ và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, đúng là những ngày vui, ngày kỷ niệm, ngày lễ, ngày Tết thì thường được diễn ra hàng tháng, hàng năm, nhưng với ngôi nhà của chúng ta thì sẽ chỉ có một lần duy nhất thôi quý vị ạ. Ngôi nhà là để che nắng, che mưa, che cả mái ấm gia đình. Dạ vâng thưa toàn thể quý vị, và sau tháng ngày cố gắng phấn đấu không biết mệt mỏi và không ngừng nghỉ thì gia đình anh chị Thong Ngọc của chúng ta cũng đã tích góp được một số tiền khá để làm cho mình một ngôi nhà khang trang sạch đẹp, và phải nói rằng ai cũng mơ ước có được một ngôi nhà như vậy. Dạ vâng, và niềm vui, niềm vinh dự đó cũng đã được nhân lên khi các bạn đông đủ của toàn thể quý vị bạn bè quan khách gần xa chúng ta đã cùng nhau trở về đây chung vui cùng với gia đình. Xin các bạn đông đủ toàn thể quý vị là niềm hạnh phúc lớn nhất đối với gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ và cái thưa toàn thể quý vị thân mến, và trong quá trình tiếp đón của ban tổ chức cũng như gia chủ chắc chắn cũng sẽ còn rất là nhiều thiếu sót. Vì vậy một lần nữa ban tổ chức chúng tôi kính mong toàn thể quý vị quan khách quý của chúng ta sẽ cùng nhau thông cảm và dâng đồng thứ cho ban tổ chức chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng ạ, và một lần nữa xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Dạ và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và là sự ủy quyền của viên lại gia chủ trong buổi trưa ngày hôm nay cũng như để gửi lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng ạ, và ngay giây phút ở đây Hải Vinh cũng xin được phát biểu đôi câu bằng tiếng Thái ạ. Chào mừng tên này bò mẹ Pinong em bạc sườn lúc vào chảo gân nào mà đi qua ngam trâu khẩu lằng cái trắng nhà diệt kìn tó bản tó cuống cái trắng nhà mưa sai kiếm ma mưa khòa kiếm này cái trắng nhà kiếm này em phải lại ngân cờ xương mà đi qua lúc vào chảo gân hao cái trắng nhà xã hòa lầy mưa đi biết chăn mưa sẵn biết chép mưa đẹp chép vì chuyên bẩn mà lúc vào chảo gân hao cái trắng tổ chức để lại bắt khẩu nhớ cái trắng cá heo tên lại bò mẹ Pinong lúc sòng huyền sầm xá cò ma bò mẹ Pinong pha cầu thấy một sửa đi vì hồ kiềm vang sẽ lại về bản bất trà về hay việt đa bộ nhà hay tiếp có bài qua xếp cò bó đường ma ỉn ma muồn mắt trông băng hơn mở tỏ tiếng rất khỏi cò
mới trên tường mới làm cho tăng nà lúc và chảo hơn sau để cáp ẩn họ tách lại bò mè pì đồng sau chút có tách lại bò mè pì đồng hao ông ba pì mới và cò hào hằn khăn mảnh trên sân này cày sân bền phụ trên địa bàn có mấy hùa chào bàn phụ trên bìa cản mương có mấy hùa chào hù phụ bê ca có để tướng màn không phụ rút đồng sú na có bít bà tổ màu liên cung tàu hởi nhớ sùng dao bò mè pì đỏ em mặc sườn hao ấy hát chào mới hát bò một cằn kiên khẩu kiên đảo đều hát bò một cằn ỉn nắng rất hừng bò một cằn ỉn muôn khắp xe cho băng hơn mở tỏi thì các giúp khỏi tập hơn 10 tháng cam hát cho gọi ao cằn rằng hát cho gọi ao cằn bờ hơn bò mè pì đồng cho phủ cho côn hao đơ hao đang sáng biết nữa bò mè pì đồng cho phủ cho côn hao đơ. Vâng ạ, xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Và vừa rồi cũng là đôi câu phát biểu bằng tiếng Thái mà Hải Vinh đại diện cho gia chủ chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Dạ vâng, toàn thể quý vị thân mến, và một lần nữa ban tổ chức tôi cũng xin được kính chúc cho đại gia chủ của chúng ta sẽ chuyển tới ngôi nhà mới tài lộc dồi dào, vinh hoa phú quý, niên trường thọ, tài lộc an khang, tuế cát tường, vạn sự như ý. Và cũng xin được kính chúc cho toàn thể quý vị quan khách của chúng ta sẽ tấn tài tấn lộc, tiền bào như nước sông Đà, tiền ra thì nhỏ giọt như tách cà phê lên. Và trong năm 2022 năm này, toàn thể quý vị cũng như đại gia chủ của chúng ta ai ai cũng sẽ có thật nhiều sức khỏe và luôn luôn thành công trong cuộc sống. Dạ vâng ạ, và một lần nữa xin chân thành cảm ơn và cảm ơn rất nhiều.